Chào mừng các bạn đến với kênh Trần Thiến Review. Hôm nay chúng ta sẽ theo chân Thái trong hành trình sinh tồn mới. Việc bắt được lợn rừng và gà rừng cùng kế hoạch dựng lại nhà tre, liệu có mở đầu cho một trang viên mới trong kỹ năng sinh tồn nơi hoang dã? Cá trạch được mệnh danh là báu vật của loài người và là nhân sâm của nước. Chúng ta thu thập nó bằng cách nào? Sau khi uống thuốc thảo dược trị cảm lạnh, Thái sẽ đi vớt những chiếc bẫy tôm đã bị dòng suối cuốn trôi. Anh hy vọng lần này sẽ có một kết quả khả quan. Tóm lại, lần trước họ thậm chí còn không nhìn thấy một sợi râu nào của tôm cỏ. Đến dòng suối, anh bắt đầu kiểm tra từng chiếc bẫy, vẫn chưa có vụ thu hoạch nào. Thái cẩn thận kiểm tra các chiếc bẫy tôm còn lại, liệu cách anh tự đan thực sự là có vấn đề nào không, hay thiết kế của chiếc bẫy chưa phù hợp, bởi con suối này chẳng mang lại chút thành quả nào. Điều đó khiến Thái không khỏi thất vọng, thu hồi lại tất cả các bẫy tôm và tìm một phương án hiệu quả hơn để tìm kiếm thức ăn trong một khu rừng nguyên sinh rộng lớn như vậy. Thực ra nó không khó đến thế, khí hậu lúc này mưa nhiều, nó đã tạo ra nhiều vũng nước và ao lớn. Thái nhanh chóng phát hiện dấu hiệu sự sống dưới nước, đó chính là nguồn thức ăn quý trong rừng, cá trạch suối núi. Tuy nhiên, để bắt được chúng, vẫn còn một số công tác chuẩn bị cần phải hoàn tất. Cắt một bó tre, chia đôi từng khớp, làm phẳng khoảng trống. Anh ta dự định dùng những ống tre này để làm bẫy bắt cá trạch. Thực ra việc này rất dễ, một đoạn ống tre có thể được dùng làm bẫy, sau đó đan các dải tre lại với nhau để tạo thành một lớp bịt kín phù hợp. Hai cạnh được nối với nhau tạo thành một vòng tròn, dùng để cố định nó ở cửa vào của ống tre. Từng bước được tính toán rất cẩn thận. Sau khi cá vào bên trong ống tre, sẽ không có cơ hội trốn thoát. Dĩ nhiên, điều này nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho việc thoát nước và duy trì dòng chảy bên trong. Cần phải khoan thêm một vài lỗ nhỏ ở phía dưới. Cuối cùng, anh đã đào được thêm một vài con giun đất còn sống. Chỉ cần đặt từ 2 đến 3 đoạn mồi vào mỗi ống tre là đủ. Một loại bẫy được thiết kế đặc biệt để bắt cá trạch. Mọi việc đã hoàn tất, anh tiến lại gần vũng nước đầy cây cỏ, có thể đặt chúng ở các khoảng cách nhất định. Dĩ nhiên, vị trí đặt bẫy cũng phải rất đặc biệt, lối vào nên được che khuất dưới tán lá càng nhiều càng tốt. Tóm lại, cá trạch sống trong bùn quanh năm, chúng sẽ cảnh giác hơn với môi trường xung quanh, tạo ra một diện mạo an toàn cho họ. Điều này có thể làm tăng tỷ lệ bắt giữ thành công. Tất cả các bẫy đã được đặt, anh trở về trại để nghỉ ngơi và hồi phục sức khỏe. Sau một hồi đặc bẫy anh bị cảm lạnh, nó gây ra một số khó chịu cho cơ thể, nhưng tối nay Thái vẫn phải ngủ ngoài trời dưới rễ cây. Những tia nắng đầu tiên của buổi sáng tiếp tục mang lại sự ấm áp đến bất cứ nơi nào nó đến. Anh Thái nóng lòng muốn kiểm tra cái bẫy. Lần này anh ta tràn đầy tự tin, nhặt chiếc bẫy đầu tiên lên bằng cách lắc. Sau đó, bạn có thể cảm nhận xem có thu hoạch được gì bên trong ống tre hay không. Ngoài ra, bạn cũng có thể quan sát nó qua lỗ nhỏ ở phần đuôi. Thực ra nó khá tốt, dường như cá trạch đã chui vào từng đoạn của ống tre. Sau khi thu thập hết các bẫy, anh mang chúng trở lại trại. Đã đến lúc anh nhận được thành quả. Anh tháo niêm phong, mang cá trạch vào trong, đổ hết vào giỏ tre, thu hoạch tất cả các loại bẫy. Hiện đã có hơn chục cái như vậy rồi, và mỗi con đều có kích thước khá lớn. Ở đây chúng tôi gọi kích thước này là cá trạch chúa. Ở nơi bạn sống, nó được gọi là gì? Tôi nhớ hồi còn nhỏ, tôi đã tự tay bắt được rất nhiều con, và điều đó đã được thực hiện bằng phương pháp đơn giản nhất, nắm chặt bằng cả hai tay trong khi đang đào bới bùn. Bạn cũng có những kỷ niệm tuổi thơ tương tự chứ? Thực ra, cá trạch là loài vật mà đàn ông thích ăn, nhưng nó là một loại thực phẩm rất giàu dinh dưỡng, nó tốt hơn nhiều so với cái gọi là quả kỳ tử. Mặc dù Thái sống một mình trong rừng, là một cuộc chiến khắc nghiệt để sinh tồn và thích nghi, nhưng bạn vẫn có thể thấy nụ cười khóe miệng hiện rõ trên khuôn mặt của Thái. Dĩ nhiên, quá trình chế biến cá trạch, Thái cũng sở hữu những kỹ năng độc đáo của riêng mình, đặc biệt là lớp chất nhầy trên cơ thể cá trạch, nếu không được vệ sinh đúng cách, gần như không thể ăn được. Lấy một ít tro gỗ còn sót lại sau quá trình đốt và cho vào một cái giỏ tre, sau đó khuấy đều một cách ngẫu nhiên vài lần. Việc này sẽ loại bỏ chất nhầy khỏi toàn bộ cơ thể cá trạch. Khi cho đã bám dính hoàn toàn, khi thức ăn còn tươi, hãy xiên trực tiếp chúng vào que tre, sau đó làm sạch nó kỹ lưỡng bên bờ sông. Các miếng thịt được xếp gọn gàng trên vỉ nướng, để loại bỏ hoàn toàn mùi tanh. Chúng cũng cần được hun khói và nướng suốt đêm. Nó cần chuyển sang màu đen hoàn toàn trước khi có thể được tạo hình. Bữa sáng nhất định phải có món cá trạch nấu trong lá cây. Sau khi được đun sôi trong nước ở nhiệt độ cao, cá trạch đã được phơi khô trước đó, nó sẽ lấy lại được sự tươi mới. Cá trạch hun khói vẫn đang được nướng, nó có thể được gói trong lá non và ăn trực tiếp. Nó có vị khá ngon. Tuy nhiên, so với cá trạch hấp, hương vị của nó vẫn còn hơi kém. Đầy ắp thức ăn và nước uống, đóng gói tất cả các đồ vật, Thái sẽ rời đi hôm nay. Anh tìm một địa điểm thích hợp để xây dựng nơi ở. Theo hướng của dòng nước chảy, anh tiếp tục tiến sâu hơn vào rừng rậm. Hơn 4 giờ di chuyển, sự lựa chọn cuối cùng đã đến. Mặc dù địa hình tổng thể có độ dốc, nhưng tầm nhìn thì rất rộng, và nó còn được bao bọc bởi một khu rừng tre. Mặc dù nhiều nắng, nó cũng cung cấp bóng mát tuyệt vời. Tuy nhiên, việc xây dựng nhà ở trên địa hình như vậy, nhưng điều đó cũng không dễ dàng. Thân cây được mài nhọn, dùng làm công cụ đào đất. Thái muốn ở trên con dốc này, móng bằng phẳng được đào thủ công, mặt đất được bao phủ bởi những rễ tre đan chéo nhau. Các điều kiện địa lý như vậy, cần rất nhiều kiên nhẫn để bắt đầu đào. May mắn thay, diện tích mà anh Thái cần không quá lớn, và những hình dạng được khắc ra. Bạn cũng có thể tự xây cho mình một ngôi nhà nhỏ, cung cấp các bức tường làm sẵn. Cấu trúc của phần thân chính vẫn sử dụng tre, dù sao thì phía sau anh cũng là một khu rừng tre rộng lớn. Đây là cách thuận tiện và nhanh nhất. Hai trụ bên của tiền sảnh đã được đóng vào và cố định, giữ chúng ở cùng độ cao với độ dốc, sau đó buộc mái nhà song song lại. Dù là theo chiều dọc hay chiều ngang, chúng ta nên cố gắng hết sức để duy trì khoảng cách như nhau. Thiết kế như thế này, điều này có thể tối đa hóa khả năng chịu tải của mái nhà. Và bên dưới sườn dốc, lắp thêm một thanh ngang để dễ hun khói. Hãy treo thức ăn lên phía trên. Nơi này sẽ được sử dụng làm nhà bếp trong tương lai. Dĩ nhiên, cả hai phía của ngôi nhà
Nó có thể được sắp xếp hoàn hảo bằng các thanh tre, bức tường được sử dụng làm vách ngăn, điều trị ở phía bên kia. Thái đã thực hiện những thay đổi phù hợp. Tóm lại, không gian bên trong không rộng rãi, căn nhà chỉ đủ rộng cho Thái sinh sống. Khu vực này sẽ được phát triển thành một nền tảng. Một hang động đã được đào bên dưới để kết nối nơi này với thế giới bên ngoài. Cuối cùng, anh xây bức tường bằng đá. Khu vực này sẽ được sử dụng làm địa điểm đốt lửa trại trong nhà. Nó không chỉ có lỗ thoát khói, khả năng chống cháy của đá, điều này cũng sẽ cải thiện sự an toàn khi đốt lửa vào ban đêm. Sau khi khung nhà cơ bản đã hoàn thành, mái nhà được lợp bằng nhiều lớp lá chuối, sau đó dùng các thanh tre để làm phần phía trước, đất được đào lên, sau đó trải đều hỗn hợp lên trên lá chuối. Vấn đề chống thấm nước đã được giải quyết hoàn toàn. Những cây tre còn lại sau đó được xử lý đơn giản. Nó được thiết kế thành một cánh cửa lớn, dễ dàng mở và đóng. Một ngôi nhà tre hoàn hảo giữa rừng. Sau một ngày dài làm việc vất vả, cuối cùng thì cũng xong rồi. Việc này xảy ra sau khi Thái rời khỏi trang trại. Đây là lần đầu tiên anh xây được một căn nhà trông tươm tất. Tuy nhiên, điều này có nghĩa là nó sẽ quay trở lại đây sao? Từng bước một anh đã xây dựng nên trang viên của riêng mình. Ngoài ra, tại khu vực hoàn toàn mới này, Thái sẽ bắt được loại con mồi nào? Với tư cách là review sinh tồn, tôi cũng rất mong chờ điều đó. Một con lợn rừng đã hoàn toàn rơi vào bẫy, một con lợn rừng bé nhỏ. Cậu bé trông rất sợ hãi, nó hoàn toàn không phản ứng, ngay cả khi bị chọc bằng một cành cây nhỏ. Anh kéo mạnh, chỉ đến lúc đó nó mới hét lên một tiếng kinh hãi khi nhìn thấy một cái bẫy như vậy. Bạn có nhớ mình thường thấy cảnh này trong các phim võ thuật không? Nó thường được sử dụng để phục kích kẻ thù đang truy đuổi và hiệu quả đạt được tốt hơn mong đợi. Vì vậy, hãy sử dụng nó để săn bắn sinh tồn trong vùng hoang dã. Điều đó phải được xem là hiển nhiên. Tuy nhiên, bạn có nhận thức được cạm bẫy đó không? Nó được tạo ra, thiết lập và kích hoạt như thế nào? Theo bạn, chiếc bẫy này có đủ sức bắt được con mồi lớn không? Cùng để lại dự đoán của mình nhé. Sự khởi đầu của một ngày mới. Đã lâu lắm rồi Thái mới ngủ ngon giấc như vậy. Hãy đứng dậy và thả lỏng cơ bắp. Anh ta cần phải rời đi ngay lập tức, đi tìm tất cả các nguồn lực trong khu vực xung quanh có thể giúp anh sinh tồn. Căn cứ mới này, nó không xa con suối lắm. Đây chắc chắn là tin tốt. Xét cho cùng, những nơi có nước, điều này có nghĩa là chắc chắn sẽ có đồ ăn. Quan sát cẩn thận, nhận dạng chi tiết, sự chú ý luôn giúp anh giữ vững thăng bằng, hoặc tìm kiếm manh mối trong bụi rậm. Quả thật, có những dấu hiệu rõ ràng cho thấy mặt đất ở đây đã bị đào xới, và điều đó được chứng minh bằng những dấu chân rõ ràng. Điều này cho phép chúng ta kết luận một cách chắc chắn, đã phát hiện thấy các loài bò sát trong khu vực này. Thái phải tìm cách bắt được nó. Phương pháp hiệu quả nhất, dĩ nhiên, đó là về việc giăng bẫy. Về việc tạo ra cái bẫy này, Thái cũng đã nỗ lực hết sức. Đây là lần đầu tiên của anh ấy. Đây là những kỹ thuật chưa từng được anh làm trước đây. Vật liệu của thân bẫy cần phải chọn loại có khả năng chịu tải cao và những dây leo dày, dẻo dai. May mắn thay, những cây mây này, nó có thể được nhìn thấy ở khắp mọi nơi trong rừng mưa nhiệt đới. Do đó, việc thu thập chúng sẽ không mất quá nhiều thời gian. Tuy nhiên, trong quá trình thu thập nhiên liệu, Thái đã có một phát hiện mới, có nhiều dấu hiệu cho thấy có con mồi ở đây. Có vẻ như ở đây có rất nhiều thức ăn. Chế tạo bẫy săn bắn nhanh chóng. Hai cái cây ở khoảng cách vừa phải, nó rất thích hợp để dệt. Các dây leo được buộc lại ở giữa để tạo thành khung cho toàn bộ chiếc bẫy. Dây leo đang dọc. Ngoài ra khi thêm các mắc lưới, cố gắng duy trì khoảng cách bằng nhau. Đối với mây đan ngang, sau đó cần sử dụng các khóa cài để cố định nó một cách chắc chắn. Hơn 1 giờ hoạt động lặp đi lặp lại, tấm lưới mây chắc chắn của anh đã được đan xong. Trước một tấm lưới rỗng, khi con mồi đã rơi vào bẫy, không có chỗ nào để thoát ra, khiến nó đành bắc lực. Dĩ nhiên, không có khả năng trốn thoát. Cuối cùng, hãy sử dụng một loại dây leo dày, hãy bao quanh 4 cạnh của lưới bẫy và nối chúng lại với nhau. Một bẫy lưới hoàn chỉnh đã được hình thành. Dĩ nhiên, chỉ dựa vào một loại lưới duy nhất sẽ là một canh bạc quá rủi ro. Tóm lại, anh ta đã phát hiện ra nhiều dấu vết. Khoảng 1 tiếng sau, 2 chiếc lưới bẫy cuối cùng cũng đã được hoàn thành. Tiếp theo là phần quan trọng nhất, các vấn đề liên quan đến việc lựa chọn địa điểm và thiết lập cài đặt. Qua dấu chân, ban đầu, anh có thể xác định được đường đi của con mồi và chất thải được thải ra khu vực xung quanh. Từ đó có thể suy ra rằng, rất có khả năng nó sẽ xuất hiện ở địa điểm này. Thao tác quen thuộc, một cái hố nông được đào dưới đất, 2 nhánh cây với các nhánh riêng biệt được cắm chặt vào mép hố. Sự cố định lẫn nhau, chuẩn bị thêm một vài cành cây và vụn gỗ. Trước đây nó được đặt trên cơ chế kích hoạt. Cuối cùng, cắt một đoạn nhỏ của cành cây, được gắn vào mây. Còn về cành cây tạo độ đàn hồi thì, lần này, anh Thái chọn một cành cây rừng chắt. Nó phải có khả năng phóng con mồi trực tiếp lên không trung và giữ nó lơ lửng giữa không trung. Không nói một lời, anh trèo lên một cái cây nhỏ. Anh ấy cần phải dựa vào trọng lượng cơ thể của chính mình, uốn cong toàn bộ thân cây. Vì vậy, sự liên kết tiếp theo. Tuy nhiên, ngay khi anh sắp leo lên đến đỉnh cành cây thì thân cây đột nhiên gãy. Thái cũng bị quăng lộn ngược. Rất may là anh không bị thương, mặc dù một sự cố nhỏ đã xảy ra trong quá trình này. Tuy nhiên, người ta đã xác nhận rằng độ đàn hồi của cây hoàn toàn bình thường. Một nỗ lực khác, cuối cùng, thân cây đã được uốn cong thành công. Buộc dây leo vào cành cây. Đầu tiên, hãy buộc nó vào cái cây nhỏ bên cạnh. Suy cho cùng, việc với tới ngọn cành cây không hề dễ dàng. Sau đó nối nó với lưới bẫy. Về phương pháp lắp đặt cơ cấu kích hoạt mặt đất, thực ra nó giống hệt như cách giăng bẫy trước đó, dùng những cành cây nhỏ để kẹp vào thanh xà. Các mảnh gỗ vụn có thể được kích hoạt bằng cách dẫm lên chúng sau khi được đặt xuống. Đó chỉ là vòng tròn trước đó thôi. Nó vừa được thay thế bằng túi lưới, hoạt động hơn nửa giờ. Cuối cùng thì cái bẫy cũng đã được giăng ra. Phương pháp an toàn nhất, dĩ nhiên, nó cần được kiểm tra. Hãy xem nó có hoạt động được không. Anh tìm một tảng đá lớn và ném thẳng vào bẫy. Nó kích hoạt tức thì, toàn bộ tấm lưới và viên đá đều bị hất tung lên không trung. Có vẻ như thiết lập cái bẫy này hoàn toàn ổn. Chỉ chờ con mồi đi ngang qua, anh đặt lại bẫy. Sau đó, hãy phủ lên những cành cây khô và lá mục để ngụy trang. Mọi thứ dường như hoàn hảo.
Thái lại sử dụng phương pháp tương tự, chiếc bẫy thứ hai đã được anh lắp đặt, nhưng lần này có vẻ như anh ta đã rút ra được bài học. Anh không trực tiếp sử dụng trọng lượng của chính mình, anh không trèo lên cây và bẻ cong nó một cách mạnh mẽ, thay vào đó, anh leo lên đến độ cao vừa phải, cắt bỏ những cành thừa, sau đó buộc chặt dây mây lại. Khi đã ở dưới đất, anh dùng sức mạnh giật đổ các cành cây xuống. Tuy nhiên, một tai nạn khác đã xảy ra, thân cây thực sự đã bị gãy làm đôi. Mặc dù đây không phải là điều Thái mong muốn, tuy nhiên, các cuộc thử nghiệm cho thấy cây đó không phù hợp để làm đòn bẩy. Anh ấy vẫn cần tiếp tục tìm kiếm. Sau khi chiếc bẫy thứ hai được đặt hoàn toàn, bầu trời dần tối sầm lại, hy vọng rằng tất cả những nỗ lực trong ngày hôm nay sẽ không uổng phí. Anh nhanh chóng quay lại nhà tre và nghỉ ngơi. Dù sao thì vẫn còn rất nhiều nơi khác xung quanh, họ thậm chí còn chưa có cơ hội điều tra. Sáng sớm hôm sau, với nguồn năng lượng dồi dào, Tai tiếp tục cuộc tìm kiếm của mình. Nhiều loại trái cây dại nằm rải rác trên mặt đất, bạn có thể bổ sung đủ vitamin cho cơ thể để cung cấp lượng muối cần thiết cho cơ thể. Anh ấy sẽ tiếp tục đánh bắt cá từ con suối trên núi. Chiếc bẫy cá được anh đan trước đó kích hoạt lại, đổ đầy giun đất vào, tiếp tục đặt vật đó ở một khu vực yên tĩnh hơn. Tuy nhiên, liệu lần này có thu được lợi nhuận nào không? Mọi thứ vẫn còn là ẩn số. Lúc đó đã là sáng ngày thứ ba, hãy tiếp tục tiến về phía trước. Thông qua việc khám phá sâu sắc môi trường xung quanh, anh đã phát hiện thêm rất nhiều dấu vết của chuột núi hoang dã. Anh ta cần đặt đủ bẫy càng sớm càng tốt. Chỉ bằng cách này, anh ta mới có thể đảm bảo nguồn cung cấp thực phẩm đầy đủ từ nhiều khía cạnh khác nhau. Loại bẫy này được dùng để bắt chuột núi hoặc sóc. Cách làm tương đối đơn giản. Trong các video trước của tôi, bạn cũng có thể tìm thấy phần giới thiệu chi tiết. Vỏ cây cứng cáp được dùng như sợi dây thừng. Trung bình cần 20 phút để hoàn thành một trong những cái bẫy này. Cho dù là quấn quanh cổ hay hạn chế cử động tay chân, con mồi sẽ không có cơ hội trốn thoát. Dĩ nhiên, việc xác định vị trí đặt chính xác là điều cần thiết. Đó chính là chìa khóa để mở toàn bộ cái bẫy. Một buổi sáng nọ, anh đã tìm kiếm khắp các khu vực xung quanh nơi có thể có chuột núi, khắp nơi đều giăng bẫy. Tuy nhiên, không hề hay biết, Thái đã đến nơi chiếc bẫy lưới được anh đặt lần đầu tiên. Quan sát từ xa, có vẻ như cái bẫy đã bị kích hoạt. Tuy nhiên, điều đó vẫn chưa thể xác định chắc chắn. Anh tiến lại gần một cách thận trọng, quan sát kỹ hơn cho thấy rõ điều đó. Những điều bất ngờ thường xảy ra trong chớp mắt. Quả thực, cái bẫy đã được kích hoạt. Anh lập tức tiến lên phía trước để kiểm tra. Toàn bộ tấm lưới bẫy bị hất tung lên không trung. Trong chiếc túi lưới đan, nó cũng được quấn quanh một vật thể màu đen. Hóa ra thực sự anh đã bắt được một con lợn rừng. Mặc dù xét về hình dáng cơ thể, nó vẫn còn là một con lợn con, nhưng anh vẫn bắt được con mồi. Chú nhóc không biết khi nào mình đã kích hoạt cái bẫy, có lẽ để thoát khỏi xiềng xích và trốn thoát. Rõ ràng là nó đã cạn kiệt toàn bộ sức lực, giờ thì nó hoàn toàn không phản ứng gì, ngay cả khi bị chọc bằng một cành cây nhỏ. Chỉ khi chịu sự rung lắc dữ dội của Thái thì mới có thể cử động. Cậu bé cố gắng thốt ra vài tiếng rên yếu ớt để kiểm tra tình trạng của lợn rừng. Anh lại run rẩy dữ dội. Điều này không chỉ có thể đánh thức lại ý thức của chú lợn rừng nhỏ, và cũng có thể rớt những chiếc lá khô ra khỏi túi lưới. Cậu bé đã dần dần tỉnh lại. Đừng quên theo dõi để không bỏ lỡ bất kỳ khoảnh khắc nào. Nếu bạn yêu thích nội dung sinh tồn thực tế như thế này. Anh cắt bỏ cái bẫy, cùng với con mồi, Thái vui vẻ bắt đầu hành trình trở về nhà. Đến trước ngôi nhà tre, toàn bộ tứ chi của con lợn rừng bị trói chặt. Ngoài ra, tình trạng tinh thần của nó vẫn chưa được tốt lắm. Vì vậy anh không lo lắng về việc nó trốn thoát. Tuy nhiên, có vẻ như Thái không có ý định ăn nó. Thay vào đó, anh trói con lợn rừng lại. Nó được đặt cạnh ống khói của ngôi nhà tre. Con lợn rừng nhỏ vẫn còn đang bị nỗi sợ hãi bao trùm, sợ đến nỗi chỉ muốn chui vào một khe nứt trên tường. Nhưng rồi chuyện gì sẽ xảy ra với nó? Đây sẽ được coi là sự khởi đầu của ngành chăn nuôi gia súc, hay cuối cùng nó sẽ trở thành thức ăn trên lửa? Con lợn rừng vừa bị bắt vài ngày trước đó, đột nhiên chết, bụng tôi phình to như một quả bóng. Tuy nhiên, trên cơ thể của nó không có dấu hiệu bị cắn hoặc bị xé rách. Nguyên nhân tử vong vẫn còn là một bí ẩn. Tuy nhiên, đó là một giai đoạn buồn bã, sẽ luôn có những lúc mang đến những bất ngờ. Một cái bẫy được giăng sẵn cẩn thận. Mùa thu hoạch gà năm nay bội thu, một con đực và một con cái đã bị bắt cùng lúc. Điều này có nghĩa là việc chăn nuôi gia súc của họ sắp mở cửa trở lại. Khoảng cách từ nơi bắt lợn rừng, 3 ngày đã trôi qua. Thái đã chọn một nơi ở mới. Tóm lại anh vẫn muốn xây dựng lại vương quốc trang viên của riêng mình. Tuy nhiên, ngay khi anh chuẩn bị cho con lợn rừng ăn, nhưng anh đã chứng kiến cảnh tượng mà tôi ít muốn thấy nhất. Con vật nhỏ bé ấy đã chết rồi, dường như nó đã ra đi thanh thản. Toàn bộ bụng anh ta phình to như một quả bóng, nó trông vô cùng kỳ lạ. Tuy nhiên, một con lợn đã chết không thể sống lại được. Anh không có nhiều thời gian để đau buồn. Anh cũng muốn chú lợn rừng nhỏ hoàn thành nhiệm vụ cuối cùng của nó. Anh tự tạo kho dự trữ thực phẩm của riêng mình, tìm đủ củi khô, đốt lửa, dùng nhiệt độ cao để loại bỏ lông trên cơ thể của chú lợn nhỏ. Thỉnh thoảng hãy dùng dao cạo sạch nó đi. Điều này có thể rút ngắn thời gian cần thiết cho quá trình. Làm xong rồi, đặt vào giỏ tre. Hãy lên đường tìm nguồn nước để làm sạch. Dòng suối êm đềm là phù hợp nhất. Loại bỏ tất cả các nội tạng, ngay cả những xương bị kẹt cũng cần phải được tách ra. Tuy nhiên, con này không lớn lắm, do đó không cần thiết phải mất thời gian cắt nó thành những miếng nhỏ hơn. Đặt món heo sữa quay sẽ là sự lựa chọn hoàn hảo. Dĩ nhiên, việc làm sạch các cơ quan nội tạng cũng rất quan trọng, bao gồm cả ruột già và ruột non. Mọi thứ đã sẵn sàng. Trở lại bên đống lửa trại, anh chế tạo một chiếc vỉ nướng đặc biệt bằng cành cây. Đây chính là thứ cần thiết cho món heo sữa quay rừng đích thực. Cần phải buộc chặt các thanh ngang trên và dưới lại với nhau một cách cẩn thận. Tóm lại, lợn rừng con cần được bế lên. Nếu nó rơi ra giữa chừng khi đang nướng, chẳng phải như vậy sẽ là một sự lãng phí hoàn toàn sao? Cột chặt 4 chân giò heo, tận dụng nhiệt độ cao của than củi, làm khô hoàn toàn toàn bộ con lợn rừng.
Heo sữa quay than sẽ được hun khói kỹ sau 1 ngày. Các nội tạng này rất giàu chất dinh dưỡng, kẹp chúng lại với nhau, tạm thời để riêng ra và nướng từ từ. Dù sao thì anh vẫn còn nhiều việc phải làm, vì anh muốn xây dựng lại trang viên trên một mảnh đất cằn cỗi. Đây không phải là một nhiệm vụ dễ dàng. Anh ấy muốn tận dụng khoảng thời gian rảnh rỗi này, nhổ tận gốc tất cả các loại cỏ dại xung quanh. Hơn 2 giờ sau, anh đã cảm thấy đói bụng, anh gác lại công việc của mình. Vào thời điểm này, các cơ quan nội tạng gần chín rồi, tìm những chiếc lá sạch, gan và phổi lợn đã được nướng giòn hoàn toàn, cắt tất cả thành những bông hồng nhỏ, giòn tan bên ngoài, mềm mại bên trong. Một miếng cắn, chỉ nghĩ đến thôi cũng đã khiến tôi chảy nước miếng rồi. Nướng thịt ngoài trời như thế này, ngồi trong bóng râm, một làn gió mát tự nhiên đang thổi, chẳng phải cảm giác còn dễ chịu hơn nữa sao? Anh ăn no rồi, liền tiến sâu vào rừng rậm để tiếp tục tìm kiếm tài nguyên. Nó cũng giúp ích cho quá trình tiêu hóa. Dù sao thì cả ngày anh cũng chẳng có việc gì làm, anh liền đi kiểm tra một vòng. Nhấn đăng ký kênh Trần Thến Review để không bỏ lỡ những video sinh tồn hấp dẫn. Một thế giới sinh tồn vẫn đang chờ được khám phá. Anh phát hiện ra nhiều dấu hiệu cho thấy mặt đất đã bị đào bới. Không nói một lời, anh lập tức bắt đầu giăng bẫy. Dựa vào các manh mối trên mặt đất, Thái đoán rằng con mồi sẽ không lớn lắm. Do đó, loại bẫy nhỏ này phù hợp nhất, cắm trực tiếp những cành cây có nhánh riêng xuống đất. Một đầu của dây leo được buộc vào một nhánh của cây non, trong khi đó, đầu còn lại được gắn các nhánh nhỏ, cố định giữa cơ chế kích hoạt và nhánh cây. Sau đó, cố định vòng mây tròn thẳng đứng, miễn là đầu con mồi chui vào trong đó, chạm vào cơ chế kích hoạt trong quá trình này, chúng sẽ được bảo đảm an toàn và phóng đi ngay lập tức. Cùng một cái bẫy, tổng cộng có 5 địa điểm được thiết lập. Sắp đến giờ ăn tối rồi, dùng ống tre để múc nước suối ngọt trên núi, trở lại bên đống lửa trại. Heo sữa quay gần chín rồi. Đầu tiên, hãy cắt nó thành từng miếng, là một phần của bữa tối. Đầu tiên, nhét tất cả chúng vào trong ống tre. Những chiếc bánh còn lại sẽ được treo lên để tiếp tục nướng. 1 giờ sau, mùi thơm của thịt lợn đã hoàn toàn bùng lên. Bên trong căn nhà gỗ mới xây, thưởng thức sự mềm mại của thịt heo sữa, đây chẳng phải là một dạng hạnh phúc sao? Sáng ngày thứ hai, bầu trời phía trên khu rừng vẫn chưa hoàn toàn sáng. Phần thịt lợn còn lại, quá trình hun khói vẫn đang tiếp diễn, bởi vì chỉ khi nhiệt độ hoặc khói được duy trì ổn định, thịt lợn không dễ bị hỏng. Đến sâu trong rừng rậm, Thái ngày nay, vận may từ hôm qua vẫn tiếp tục. Anh ta tìm thấy thêm nhiều vết cào trên mặt đất. Rõ ràng tất cả những việc này đều do lũ gà lôi gây ra, và con số đó còn nhiều hơn một rất nhiều. Điều này đòi hỏi phải chế tạo những chiếc bẫy được thiết kế đặc biệt để bắt gà lôi. Dĩ nhiên, tất cả các phương pháp sản xuất đều giống nhau. Một nền tảng vững chắc, rễ cây có thể tạo thành một cánh tay đòn có tính đàn hồi. Một chiếc bẫy hình tròn được làm từ một đoạn mây, sẽ có một số thay đổi nhỏ. Cơ chế kích hoạt, nó đã thay đổi từ một nhánh thành 3 nhánh. Chiếc bẫy tròn cũng thay đổi từ tư thế đứng thẳng sang tư thế nằm ngang. Việc chế tạo bẫy rất đơn giản. Tuy nhiên, mục tiêu là tăng tỷ lệ thành công của việc săn bắn. Bạn cũng có thể giống như anh Thái, ở dưới đáy bẫy đặt một vài loại trái cây dại làm mồi nhử, miễn là nó được con gà lôi phát hiện, chúng chắc chắn sẽ dùng móng vuốt để đào bới. Ngay khi con gà lôi lọt vào bẫy, nó sẽ kích hoạt ngay lập tức. Con mồi sẽ giống như cành cây mà Thái dùng để thử bẫy, được buộc chặt trực tiếp và phóng đi. Thực tế, có khá nhiều con gà lôi ở khu vực này. Sau khi đặt 5 cái bẫy, thêm nhiều dấu vết nữa đã được phát hiện. Điều này khiến anh ấy rất phấn khích. Sau đó, nhiều bẫy khác đã được thêm vào. Việc đó mất gần cả ngày. Khu vực này, Thái đã sử dụng triệt để cái bẫy này, đã được che phủ. Lần này có vẻ như chúng ta chắc chắn sẽ gặt hái được thành quả. Trở về nơi cư trú, anh vẫn còn món heo sữa luộc nước suối cho bữa tối. Dĩ nhiên, thời gian hấp và luộc cũng không nên bị lãng phí. Thay vào đó, họ tiếp tục dọn dẹp vùng đất hoang, nhổ tận gốc tất cả các loại cỏ dại, để yên qua đêm. Đêm đã buông xuống. Sau khi thưởng thức một bữa tối ngon miệng, Thái dần dần chìm vào giấc ngủ. Khu rừng vẫn còn tĩnh lặng vào buổi sáng sớm. Thái muốn tận dụng thời tiết mát mẻ. Hãy xem những chiếc bẫy đã được đặt hôm qua. Mặc dù những tấm ván tre cứng khiến toàn thân tôi cứng đờ vì ngủ không yên, nhưng niềm vui sau đó mới đến. Nó có thể phá vỡ hoàn toàn tất cả những điều này. Khi tiến đến gần cái bẫy, phát ra một tiếng kêu khó nhọc. Anh ta lập tức bước tới. Quả nhiên, một con gà lôi đang treo lơ lửng phía trên chiếc bẫy. Thấy Thái tiến đến, con gà lôi lại cảm nhận được nguy hiểm đang đến gần. Đáng tiếc là sự kháng cự vẫn vô ích. Quan sát những con gà lôi bồn chồn không yên, Thái vốn định giết nó trực tiếp, nhưng cuối cùng ông đã buông con dao đồ tể xuống. Tóm lại, giờ anh đã có đủ thức ăn rồi. Đặt con gà lôi xuống, buộc lại để dễ mang theo hơn. Hãy kiểm tra toàn bộ cơ thể một cách kỹ lưỡng, không có dấu hiệu thương tích bên ngoài rõ ràng. Con gà lôi trông có vẻ rất khỏe mạnh, vẫn còn nhiều cạm bẫy cần phải kiểm tra. Hãy tiếp tục tiến về phía trước. Tuy nhiên, một bất ngờ khác đã xảy ra. Cái bẫy ở đây cũng đã được kích hoạt. Tuy nhiên, anh ấy không tìm thấy con mồi nào ngay lập tức. Liệu chiếc bẫy có bị phá hủy không? Dĩ nhiên là không. Con gà lôi này khá thông minh đấy. Nó nấp mình trong bụi cây phía trước. Thật không may, điều đó không thể thoát khỏi con mắt tinh tường của Thái. Đây là một con gà trống đẹp. Ngày hôm qua là một ngày bận rộn. Nghĩ lại thì tất cả đều đáng giá. Tóm lại, họ bắt được 2 con cùng một lúc. Họ gồm một nam và một nữ. Có vẻ như việc chăn nuôi gia súc của tôi đang phát triển. Đã đến lúc bắt đầu lại từ đầu. Tuy nhiên, lần này liệu có giống như lần trước không? Các trường hợp tử vong không rõ nguyên nhân vẫn tiếp tục xảy ra. Được rồi, video đến đây là hết. Đừng quên đăng ký kênh Trần Thến Review để theo dõi những hành trình sinh tồn hấp dẫn tiếp theo. Tập tiếp theo của chuyến phiêu lưu hoang dã của anh Thái hứa hẹn sẽ còn hấp dẫn hơn nữa. Hãy chờ xem sao.